Con gái lấy chồng đẹp trai tài giỏi, sau 2 tuần bố vợ đã suy sụp trước lời đề nghị của con rể. Vui mừng chưa được bao lâu, bố vợ đã hụt hẫng trước những lời đề nghị có phần tăng tính của con rể. Chuyện ứng xử giữa bố vợ và con rể. Con gái vừa mới kết hôn, tôi vui mừng vì con gái đã lập gia đình. Bữa lễ của con được vợ chồng tôi tổ chức trọng thể, vui mừng vì tôi có được chàng rể khá trung ý. Không chỉ con gái, mà ngay cả tôi sau những lần tiếp xúc con rể đã rất tin tưởng vào tương lai hôn nhân của con. Con rể tôi là người có ý chí, nỗ lực trong công việc nên chín chắn, bộc lộ tài giỏi. Vợ chồng tôi cũng rất háo hức sự chào đời của cháu ngoại. Trước khi cưới con gái tôi đã mang bầu, nên chỉ vài tháng nữa là sinh con. Gia đình tôi làm ăn phát đạt, vật chất không thiếu, thậm chí không phải suy nghĩ gì nhiều vì tôi có vài căn nhà, vài mảnh đất để đời sau nhiều năm làm ăn. Nhưng về đứa con gái, tôi chỉ có duy nhất một cô con gái. Bao nhiêu yêu thương, chăm chút đều dành cho con. Con gái tôi học giỏi, sau khi tốt nghiệp đại học đã được nhận vào một công ty lớn trong thành phố. Bây giờ, con đã là trưởng phòng của công ty, có hơn chục nhân viên dưới quyền trong phòng. Thấy con gái thành công trong công việc, nhan sắc bình thường và lại có được chồng hiền lành, đẹp trai, chiều chuộng vợ và được nhiều người đánh giá là tài năng nên tôi rất hài lòng. Con rể tôi có công ty nhỏ và mở thêm nhà hàng, cũng đông khách và đồ ăn rất ngon. Vì nhà chồng ở cách xa mấy chục cây số nên sau khi cưới, hai vợ chồng qua nhà hàng ở để tiện việc quản lý, trông ngóng. Cũng chính nhờ việc đến nhà hàng để ăn cùng đồng nghiệp công ty mà con gái tôi nên duyên với chủ quán là chồng hiện tại. Thấy hai con ở lại nhà hàng, tôi cũng rất lắm, nhưng con lấy chồng phải theo chồng, không ở nhà chồng thì ở nơi mà chồng sắp xếp. Dẫu sao con không phải ở chung nhà với mẹ chồng là tôi cũng đỡ phải lo lắng. Tôi tin rằng nếu hai con chịu khó làm ăn cũng sớm mua được nhà riêng. Dĩ nhiên lúc đó tôi cũng sẽ hỗ trợ con gái để có được nơi ở tử tế. Con gái tôi có tính tự lập từ nhỏ nên tôi sẽ rất khó để tặng con nhiều tiền hay mua nhà cho con. Một tuần sau đám cưới, con rể có qua nhà chơi và gặp riêng tôi để nói chuyện. Sau một đứa hẹn sẽ làm con rể ngoan, tốt, hết lòng vì vợ và nhà vợ. Con rể tôi bất ngờ đưa ra lời đề nghị con coi bố mẹ vợ như bố mẹ đẻ của con, thậm chí là hơn vì bố mẹ đẻ con vì họ ở xa. Cái bố mẹ cũng có tuổi rồi, con xin phép con được chuyển về ở rể nhà bố mẹ. Con sẽ chăm chỉ, trách nhiệm và hết lòng với bố mẹ. Không chỉ xin ở rể, con rể tiết lộ chuyện làm ăn cũng đang gặp khó khăn, lâm vào cảnh tay mượt. Con rể muốn bố vợ giúp đỡ, đầu tư thêm tiền để phát triển làm ăn. Con rể còn tự tin, đằng nào SO này bố cũng cho con gái tiền bạc, đất cát, coi như cho vợ chồng con trước đi ạ. Để con mở rộng kinh doanh, nếu phát triển thì con gái và cháu ngoại của bố sẽ có cuộc sống sung túc, thoải mái. Trước đây tôi đánh giá cao con rể có đầu óc kinh doanh, khôn khéo trong giao tiếp, nhưng sau những lời đề nghị đó, tôi cảm thấy hụt hẫng. Không nghĩ là con rể lại muốn sống dựa vào nhà vợ, tôi khá buồn, thậm chí suy sụp khi nghĩ về tương lai sau này của con gái. Chồng đã sớm có ý đồ như vậy, nếu không đạt được sẽ ứng xử tệ bạc với vợ con. Và nếu có được tiền bạc, của cải nhà vợ, chắc gì con rể sẽ không hoang phí. Con gái lấy chồng, vừa mới vui đó mà giờ hụt hẫng, nhiều đêm mất ngủ suy nghĩ về con rể. Tôi có nên giúp đỡ con rể để con gái được yên ổn, hay là từ chối lời đề nghị của phần đó? Nếu như con rể sớm bộc lộ ý định sống dựa vào đào mỏ, tôi có nên khuyên con gái lên gương